Năm 2015, Nga ký hợp đồng bán 24 tiêm kích Su-35 cho Trung Quốc với giá 2 tỷ USD. Một thương vụ tưởng như vô hại, nhưng lại được nhiều chuyên gia xem là bước ngoặt nguy hiểm nhất của không quân Nga trong thế kỷ 21, bởi Su-35 không chỉ là một chiến đấu cơ. Nó là kho công nghệ tinh túy mà Moscow phải mất hơn 30 năm nghiên cứu và tiêu tốn ngân sách khổng lồ để sở hữu, đặc biệt là động cơ An-41F1S, thứ mà Trung Quốc đã theo đuổi suốt nhiều thập kỷ nhưng chưa bao giờ chạm tới. Thế nhưng chỉ 3 năm sau, giai đoạn 2018 đến 2021, các dòng J-10C, J-16, J-20 của Trung Quốc đột ngột nâng cấp với tốc độ nhanh đến mức giới quân sự dùng mình tự hỏi liệu Bắc Kinh đã giải mã Su-35. Và đáng sợ hơn, những công nghệ từng độc quyền Su-35 nay lại xuất hiện trên bầu trời Trung Quốc theo cách mà Moscow chưa từng mong đợi. Vậy Nga đã đánh mất báu vật mà họ dày công chế tạo? Hay họ đang bán đi những thứ mà họ không còn coi là quan trọng? Nếu bạn muốn biết toàn bộ sự thật đằng sau thương vụ này, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới ngay bây giờ để không bỏ lỡ những phân tích tiếp theo. Trong giai đoạn đầu thập niên 2010, cán cân quyền lực quân sự tại khu vực châu Á, Thái Bình Dương bắt đầu xuất hiện những chuyển động âm ỉ nhưng đầy nguy hiểm. Nga khi ấy vừa trải qua biến động chính trị lớn sau sự kiện Crimea năm 2014 và phải hứng chịu hàng loạt lệnh trừng phạt của phương Tây. Những đòn trừng phạt không chỉ khiến nền kinh tế Nga chao đảo mà còn đe dọa trực tiếp đến các ngành công nghiệp trọng yếu, đặc biệt là lĩnh vực hàng không quân sự, vốn là niềm tự hào của Moscow suốt nhiều thập kỷ. Chính trong bối cảnh căng thẳng ấy, mối quan hệ Nga-Trung bước vào một giai đoạn hợp tác mới, thực dụng hơn, thận trọng hơn, nhưng cũng đầy tiềm ẩn rủi ro. Đó là tiền đề dẫn đến thương vụ Su-35 gây tranh cãi nhất trong nhiều năm gần đây. Từ năm 2010 đến 2013, Trung Quốc liên tục gửi tín hiệu muốn mua Su-35. Không phải một số lượng lớn, mà chỉ khoảng 20 chiếc, một con số bất thường đối với một quốc gia luôn có xu hướng đặt mua hàng chục, thậm chí hàng trăm khí tài nếu họ thật sự muốn triển khai trong lực lượng chiến đấu. Đây là dấu hiệu khiến một số chuyên gia Nga cảnh giác, bởi Trung Quốc từng có tiền lệ vào năm 1996 khi đặt mua Su-27SK nhưng sau đó lại phát triển J-11B dựa trên nền tảng mà Moscow cung cấp. Tuy vậy, với tình hình tài chính Nga suy yếu sau năm 2014, những lo ngại ấy dần trở nên mờ nhạt trước áp lực thực tế. Ngành công nghiệp quốc phòng cần hợp đồng, chính phủ cần nguồn thu, và các nhà máy sản xuất máy bay chiến đấu của Sukhoi thì cần việc làm để không bị gián đoạn dây chuyền. Đến năm 2015, sau nhiều vòng đàm phán, Nga đồng ý bán cho Trung Quốc 24 chiếc Su-35 với tổng trị giá khoảng 2 tỷ USD. Từ đây, một câu hỏi lớn xuất hiện. Tại sao Nga lại chấp nhận bán dòng tiêm kích hiện đại nhất của mình vào thời điểm đó? Một mẫu máy bay được đánh giá cao hơn cả Su-30 và chỉ thua Su-57 đang còn trong quá trình thử nghiệm. Một phần vì kinh tế, một phần vì chính trị, và phần còn lại là vì họ tin rằng Su-35 đủ phức tạp để Trung Quốc không thể sao chép trong thời gian ngắn. Tuy nhiên, đó lại chính là nhận định mà Moscow sắp phải trả giá. Thương vụ hoàn tất, những chiếc Su-35 đầu tiên được bàn giao vào cuối năm 2016. Đến năm 2018, toàn bộ 24 chiếc đã nằm trong biên chế của không quân Trung Quốc. Trên bề mặt, đó chỉ là một sự bổ sung lực lượng bình thường. Su-35 có thể tuần tra Biển Đông, hộ tống oanh tạc cơ H-6K hay thực hiện nhiệm vụ răn đe. Nhưng bên trong các nhà máy và Viện Khoa học Hàng không Trung Quốc, mọi chuyện diễn ra hoàn toàn khác. Các kỹ sư Trung Quốc, vốn đã mơ ước tiếp cận công nghệ động cơ An-41F1S trong nhiều năm, cuối cùng cũng có trong tay mẫu vật hoàn chỉnh, hoạt động đầy đủ trong điều kiện thực tế. Tại thời điểm đó, động cơ nội địa của Trung Quốc, đặc biệt là WS-10, vẫn còn gặp các vấn đề nghiêm trọng về độ bền, độ ổn định và hiệu suất ở giải công suất cao. Su-35 mang lại cho họ không chỉ động cơ mà còn cả triết lý thiết kế, vật liệu chế tạo, cấu trúc buồng đốt và đặc biệt là công nghệ điều khiển VECTO lực đẩy 3 chiều. Từ năm 2017 đến 2019, các cơ quan nghiên cứu khí động học Trung Quốc tiến hành hàng loạt bài thử nghiệm mô phỏng dựa trên dữ liệu đo từ Su-35. Mỗi chuyến bay của Su-35 tại Trung Quốc được phân tích kỹ càng về độ ổn định, tản nhiệt, vận tốc khí thải, khả năng cơ động ở góc tấn lớn và hành vi của thân máy bay ở tốc độ siêu âm. Trùng hợp thay, cũng trong khoảng thời gian ấy, 2018 đến 2021, Trung Quốc liên tục công bố các bản nâng cấp lớn của J-10C, J-16 và J-20. Tốc độ phát triển nhanh một cách khó tin, radar AESA của họ đột nhiên mạnh hơn hẳn các thế hệ trước. Động cơ WS-10B được cải thiện mức đốt sau và tuổi thọ. Khả năng siêu cơ động của J-10C được giới thiệu trong nhiều màn trình diễn công khai. Điều này khiến một làn sóng câu hỏi xuất hiện, liệu Su-35 có đang bị biến thành một dạng kho tham khảo công nghệ sống cho Trung Quốc? Nga dĩ nhiên không công khai điều gì, nhưng bắt đầu hạn chế mức độ chia sẻ thông tin quân sự với Trung Quốc từ cuối năm 2019. Một số nguồn tin rò rỉ cho rằng Moscow đã nhận ra tốc độ tiến bộ bất thường của Bắc Kinh trong lĩnh vực động cơ và cảm biến hàng không, những lĩnh vực mà Trung Quốc từng bị cho là thua kém Nga ít nhất 15 năm. Các chuyên gia phương Tây cũng chỉ ra rằng Nga đã đánh giá thấp năng lực nghiên cứu độc lập của Trung Quốc. Một mẫu máy bay mà họ mất 3 thập kỷ để tối ưu lại trở thành chìa khóa giúp Trung Quốc rút ngắn cả chục năm phát triển.
Đến năm 2021, Nga phải đối mặt với thực tế, Su-35 không còn hấp dẫn trên thị trường quốc tế. Indonesia, Ai Cập và một loạt quốc gia từng quan tâm đều lần lượt trì hoãn hoặc rút lui, phần vì chính trị, phần vì họ nhìn thấy sự trỗi dậy của công nghệ Trung Quốc có thể rẻ hơn và tương đương. Bản thân Nga cũng khó có thể quảng bá Su-35 như dòng máy bay duy nhất sở hữu công nghệ VECTO lực đẩy tiên tiến, khi Trung Quốc đã bắt đầu thử nghiệm các phiên bản nội địa có khả năng tương tự. Đó là lý do khiến nhiều chuyên gia đánh giá rằng thương vụ năm 2015 không chỉ là một quyết định mang tính kinh tế, mà còn là một bước đi chiến lược đầy rủi ro. Nga đã đặt niềm tin vào khả năng không thể sao chép của Su-35, nhưng lại quên rằng Trung Quốc là một trong những quốc gia có tốc độ nghiên cứu, học hỏi, tối ưu nhanh nhất thế giới. Và khi những công nghệ từng độc quyền của Su-35 bắt đầu xuất hiện trên các mẫu J-10C, J-16, J-20, câu hỏi lạnh lẽo nhất mới lộ diện, liệu Nga đã bán đi vũ khí hay bán đi một phần tương lai công nghệ của chính mình? Khi thương vụ Su-35 hoàn tất vào cuối năm 2016, thế giới quân sự nhìn thấy một điều thú vị. Trung Quốc không triển khai Su-35 với tần suất dày đặc như cách họ thường làm với các khí tải mới. Những chiếc Su-35 đầu tiên chỉ bay huấn luyện cơ bản, cất cánh tuần tra ở Biển Đông vài lần và xuất hiện trong một số cuộc diễn tập mang tính biểu tượng. Chính sự im ắng ấy đã khiến nhiều chuyên gia đặt câu hỏi, Trung Quốc thật sự muốn gì từ Su-35? Phải chăng mục tiêu của họ không phải là chiến đấu cơ, mà là thứ nằm ẩn sau lớp vỏ titan của nó? Điểm đầu tiên khiến Trung Quốc khao khát Su-35 chính là động cơ An-41F1S. Trong suốt 2 thập kỷ trước đó, Trung Quốc gặp khó khăn nghiêm trọng trong phát triển động cơ nội địa. Dòng WS-10A, dù đã được sản xuất hàng loạt, vẫn bị phàn nàn về độ bền thấp, hiệu suất không ổn định và thường xuyên phải thay thế sớm hơn vòng đời thiết kế. Việc phát triển WS-15 cho J-20 thì liên tục bị đình trệ, đặc biệt là trong giai đoạn thử nghiệm nhiệt độ cao. Su-35 xuất hiện như một bản mẫu hoàn chỉnh giúp Trung Quốc nghiên cứu trực tiếp động lực học của một động cơ hàng không hiện đại đạt chuẩn thế hệ 4++. Không chỉ là động cơ mạnh với lực đẩy 142 kíp Lào, An-41F1S còn sở hữu hệ thống kiểm soát VECTO lực đẩy 3 chiều, thứ mà Trung Quốc chưa từng tiếp cận thực tế trước đó. Đây là công nghệ cho phép Su-35 thực hiện những động tác siêu cơ động nổi tiếng như Pugachev S-Cobra hay Heft Maneuver. Chỉ cần sở hữu 4-5 mẫu để giải phẫu từng bộ phận, hiểu cấu tạo cơ khí, mô hình hóa vật liệu và đo đạc thông số nhiệt, động lực, Trung Quốc có thể rút ngắn cả chục năm nghiên cứu độc lập. Và thực tế cho thấy, sau khi Su-35 được chuyển giao, các phiên bản mới của WS-10B và WS-10C bắt đầu xuất hiện với độ tin cậy cao hơn, thậm chí đủ mạnh để trang bị cho J-20 trong giai đoạn đầu thay vì phải phụ thuộc vào động cơ Nga như trước. Mục tiêu thứ hai của Trung Quốc chính là radar Iris-E, một trong những radar mạnh nhất thuộc thế hệ 4++. Iris-E là radar mạng pha thụ động (PESA) với công suất xung cực đại lên tới 20 kW, cho khả năng phát hiện mục tiêu kích thước lớn ở cự ly hơn 350 đến 400 km. Dù Trung Quốc đã phát triển radar AESA cho J-10C và J-20, nhưng việc tiếp cận một hệ thống radar mạnh như Iris-E giúp họ hiểu sâu hơn cách Nga tối ưu hóa thuật toán xử lý tín hiệu, cấu trúc anten và chiến thuật đối kháng điện tử. Từ năm 2018, radar AESA của J-16 bắt đầu được cải thiện rõ rệt về khả năng bắt bám nhiều mục tiêu, điều mà giới phân tích cho rằng trùng khớp đáng ngờ với thời điểm Trung Quốc tiếp cận dữ liệu từ Su-35. Thứ ba, Su-35 mang trong mình hệ thống khí động học cực tinh vi, được tối ưu hóa qua nhiều thế hệ của dòng Su-27 và Su-30. Thiết kế thân Su-35 cải tiến rõ rệt, diện tích cánh lớn, thân liền cánh, cửa hút khí tối ưu hóa luồng gió, giúp máy bay duy trì ổn định trong các pha cơ động ở góc tấn cao. Trung Quốc từ lâu đã bị đánh giá là yếu trong lĩnh vực mô phỏng khí động học siêu cơ động. Việc sở hữu Su-35 cho phép họ đo lại toàn bộ dữ liệu khí động của máy bay thật, điều mà không một mô hình phần mềm nào có thể thay thế hoàn toàn. Giai đoạn 2019 đến 2021, J-10C được nâng cấp hệ thống điều khiển bay số hóa FPV, có khả năng thực hiện các động tác cơ động khó hơn so với J-10AB, cho thấy ảnh hưởng rõ rệt từ các bài thử nghiệm khí động học dựa trên Su-35. Ngoài ra, Trung Quốc còn đặc biệt quan tâm đến vật liệu chế tạo của Su-35. Khả năng chịu nhiệt, chống mài mòn và chống rung của các hợp kim trong động cơ và khung thân máy bay là điều mà Trung Quốc đã đầu tư nhiều năm nhưng chưa đạt chuẩn ổn định. Khi Su-35 được đưa vào các viện nghiên cứu, các kỹ sư Trung Quốc tiến hành phân tích cấu trúc vật liệu bằng quang phổ, đo mật độ tinh thể và thử nghiệm độ bền cơ học ở mức giới hạn. Nhiều thay đổi trong hợp kim sử dụng cho cánh và thân J-20 phiên bản 2020 cũng được cho là chịu ảnh hưởng từ dữ liệu này. Không thể bỏ qua yếu tố chiến lược, Trung Quốc không chỉ muốn học hỏi Su-35 mà còn muốn so sánh trực tiếp Su-35 với các tiêm kích nội địa để đánh giá năng lực tự sản xuất. Điều này giải thích vì sao họ chỉ mua đúng 24 chiếc, con số vừa đủ để nghiên cứu, thử nghiệm, so sánh và mô phỏng, nhưng không đủ để triển khai thành lực lượng lớn. Trong nhiều cuộc diễn tập,
Su-35 được sử dụng bên cạnh J-11B, J-16 và J-20 để đánh giá hiệu suất chiến đấu, từ đó tối ưu hóa chiến thuật và xác định khoảng trống công nghệ còn thiếu hụt. Một chi tiết ít được nhắc tới nhưng cực kỳ quan trọng là khả năng Trung Quốc tiếp cận phần mềm điều khiển bay và các thuật toán ổn định khí động của Su-35. Mặc dù đây là phần Nga bảo vệ rất chặt, nhưng việc Trung Quốc có thời gian quan sát hành vi thực tế của máy bay trong hàng trăm giờ bay cũng đủ giúp họ thu thập dữ liệu và xây dựng mô hình nội bộ. Mỗi cú lắc nhẹ của Su-35, mỗi pha cơ động, mỗi biểu hiện của động cơ khi thay đổi công suất đều là dữ liệu vàng cho các viện nghiên cứu. Từ năm 2018 trở đi, tốc độ phát triển của J-20 tăng vọt. Các phiên bản J-20 năm 2019 đến 2021 được nâng cấp mạnh hệ thống điều khiển bay, khả năng cơ động tốt hơn và đặc biệt là sự cải thiện về động cơ WS-10C, đủ để J-20 bay ổn định mà không cần động cơ Nga. Đây là một trùng hợp đáng ngờ khiến giới quân sự đặt câu hỏi, liệu Su-35 có phải là chìa khóa giúp Trung Quốc hoàn thiện J-20 nhanh hơn dự kiến? Đến thời điểm này, có thể thấy rằng Trung Quốc không xem Su-35 như một chiến đấu cơ chiến thuật thông thường. Với họ, Su-35 là một trường đại học di động, một kho dữ liệu sống, một cánh cửa mở thẳng vào thế giới công nghệ hàng không hiện đại mà họ đang theo đuổi. Trung Quốc không cần hàng trăm chiếc Su-35, họ chỉ cần vừa đủ để phân tích mọi chi tiết bên trong nó, từ buồng đốt động cơ, khung thân, cánh lái, radar, cho đến hệ thống điện tử và chiến thuật điều khiển bay. Và khi nhìn toàn bộ tiến trình phát triển của không quân Trung Quốc từ 2018 đến 2021, thật khó để tin rằng Su-35 không có tác động nào. Trái lại, nhiều dữ liệu cho thấy Su-35 chính là mảnh ghép mà Trung Quốc thiếu, là bàn đạp giúp họ rút ngắn hàng chục năm phát triển và nhanh chóng tiến vào nhóm các quốc gia sở hữu công nghệ hàng không quân sự tiên tiến nhất. Khi những chiếc Su-35 cuối cùng được chuyển giao cho Trung Quốc vào cuối năm 2018, nhiều người cho rằng thương vụ đã khép lại. Nhưng trên thực tế, đây mới chỉ là điểm bắt đầu của một chuỗi hệ quả chiến lược kéo dài suốt nhiều năm về sau. Những gì diễn ra từ 2019 đến 2023 cho thấy Trung Quốc không chỉ tận dụng Su-35 như một mẫu máy bay chiến đấu, mà họ đã khai thác nó như một ngân hàng công nghệ đúng nghĩa. Và khi Bắc Kinh tiến bộ nhanh đến mức khiến thế giới choáng ngợp, chính Nga bắt đầu cảm nhận rõ rệt cái giá phải trả cho quyết định năm 2015. Từ năm 2019, khi J-16 được nâng cấp radar AESA đời mới và J-10C bước vào giai đoạn sản xuất hàng loạt, các chuyên gia quốc phòng quốc tế đã bắt đầu đặt vấn đề về tốc độ tiến bộ bất thường của Trung Quốc. Khả năng cơ động của J-10C phiên bản 2019 được cải thiện đáng kể, nhất là tại các góc tấn lớn, điều trước đó chỉ xuất hiện trên các mẫu Su-27 và Su-35 có hệ thống điều khiển bay tối ưu. Trong khi đó, J-16 bắt đầu thể hiện khả năng mang tải vũ khí nặng và không chiến tầm xa, ứng dụng những cải tiến mà giới phân tích cho rằng có liên quan đến cấu trúc khí động của Su-35. Đến năm 2020, Trung Quốc giới thiệu phiên bản cải tiến của J-20 với động cơ WS-10C tự sản xuất. Đây là bước ngoặt quan trọng, bởi kể từ khi J-20 ra mắt vào năm 2011, Trung Quốc vẫn phải phụ thuộc vào các phiên bản động cơ An-31 FM2 và FM3 nhập từ Nga. Việc họ đột ngột đạt được mức độ ổn định đủ để lắp WS-10C lên J-20 đã khiến nhiều nhà phân tích quốc phòng tin rằng dữ liệu kỹ thuật từ Su-35, đặc biệt là về hệ thống kiểm soát không khí, hệ thống đốt sau, vật liệu chịu nhiệt và thuật toán điều khiển VECTO lực đẩy đã đóng vai trò cực kỳ quan trọng. Lúc này, ngành công nghiệp quốc phòng Nga mới nhận ra rằng họ đã đánh giá thấp khả năng nghiên cứu và tốc độ làm chủ công nghệ của Trung Quốc. Trong khi Nga phải mất gần 30 năm để hoàn thiện công nghệ động cơ An-41 F1S, Trung Quốc chỉ cần vài năm để áp dụng các dữ liệu học được vào các dòng động cơ nội địa. Không ít chuyên gia Nga đã thẳng thắn thừa nhận trên các diễn đàn kỹ thuật rằng họ lo ngại Trung Quốc đã vượt lên trước thời hạn và rằng động cơ WS-15, vốn được cho là sẽ hoàn thiện sau năm 2030, có thể ra mắt sớm hơn nhờ các bài học rút ra từ Su-35. Cùng thời điểm đó, thị trường xuất khẩu vũ khí của Nga bắt đầu bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Trong giai đoạn 2017 đến 2021, Indonesia, Ai Cập, Algeria và một số quốc gia khác bày tỏ sự quan tâm đến Su-35. Nhưng từ năm 2020 trở đi, nhiều nước đột ngột thay đổi kế hoạch. Một số quốc gia bị áp lực từ lệnh trừng phạt CAATSA của Mỹ. Nhưng phần lớn lý do nằm ở việc Trung Quốc bắt đầu cung cấp các mẫu tiêm kích như J-10C hoặc JF-17 Block 3 với chi phí rẻ hơn, thời gian bàn giao nhanh hơn và công nghệ đang tiến bộ rõ rệt. Su-35 từ chỗ được xem là át chủ bài của Nga, nay dần trở thành lựa chọn ít hấp dẫn hơn. Hình ảnh chiến đấu cơ Su-35 bị bắn hạ trong một số trận đánh tại Ukraine từ năm 2022 càng khiến uy tín của nó suy giảm đáng kể. Trong khi đó, Trung Quốc lại liên tục trình diễn những bước tiến về động cơ, radar, điện tử hàng không, tất cả đều tạo cảm giác rằng họ đã vượt qua những điểm yếu cố hữu nhờ vào dữ liệu thu được từ Su-35. Về mặt chiến lược, Nga bắt đầu lúng túng khi nhận ra rằng Trung Quốc, đối tác mà họ từng coi là khách hàng chiến lược, giờ đây lại trở thành đối thủ cạnh tranh trực tiếp trên thị trường vũ khí. Nga không chỉ mất đi một phần thị trường truyền thống mà còn bị đe dọa ngay trong lĩnh vực từng là thế mạnh lớn nhất, công nghệ hàng không quân sự.
Thậm chí một số chuyên gia phương Tây còn cho rằng việc Nga bán Su-35 cho Trung Quốc đã vô tình nuôi dưỡng đối thủ, bởi Trung Quốc ngày càng tự tin hơn trong sản xuất máy bay chiến đấu thế hệ mới, đồng thời sẵn sàng chào bán chúng với giá rẻ hơn cho nhiều quốc gia. Từ năm 2021 đến 2023, sự chênh lệch trong tốc độ phát triển giữa hai nước ngày càng lộ rõ. Nga vẫn phải vật lộn với việc sản xuất số lượng hạn chế Su-57 và nâng cấp Su-35, trong khi Trung Quốc đã bắt đầu đưa vào thử nghiệm các mẫu J-20 cải tiến và J-31 phiên bản xuất khẩu. Điều này khiến nhiều chuyên gia đặt câu hỏi rằng liệu trong vài năm tới, Trung Quốc có thể vượt Nga trong lĩnh vực máy bay chiến đấu hay không, một viễn cảnh mà trước đây tưởng chừng không thể xảy ra. Vậy Nga có hối hận không? Câu trả lời chính thức thì không, bởi không một quốc gia nào dễ dàng thừa nhận sai lầm chiến lược trong lĩnh vực quân sự. Nhưng các dấu hiệu cho thấy Nga không thể hài lòng với những gì đang diễn ra. Nhiều chuyên gia Nga đã lên tiếng cảnh báo trên truyền thông rằng Su-35 có thể đã giúp Trung Quốc nhảy vọt nhanh hơn mức Nga dự đoán. Trong khi đó, nhiều nhà phân tích quốc tế cũng chỉ ra rằng nếu Nga không bán Su-35, Trung Quốc có thể mất thêm từ 5 đến 10 năm để đạt được các bước tiến mà họ đang sở hữu. Cuối cùng, điều đáng nói nhất là sự thay đổi trong tương quan sức mạnh giữa hai nước. Trong nhiều thập kỷ, Nga luôn ở vị trí dẫn đầu trong lĩnh vực hàng không quân sự, còn Trung Quốc đóng vai trò người đi sau. Nhưng từ năm 2020 trở đi, vị trí này bắt đầu đảo ngược. Trung Quốc không chỉ đuổi kịp mà còn có nguy cơ vượt qua Nga trong một số lĩnh vực như radar AESA, điện tử hàng không, vật liệu composite và thậm chí là động cơ phản lực. Khi tổng hợp tất cả những yếu tố này, câu hỏi về sự hối hận của Nga không còn là câu hỏi mang tính suy đoán nữa. Nó trở thành một câu hỏi có cơ sở thực tế rõ ràng. Nga không thể công khai thừa nhận, nhưng mọi tín hiệu đều cho thấy họ đã phải trả giá đắt cho thương vụ Su-35 năm 2015. Họ đã nhận được khoản tiền 2 tỷ USD, nhưng cùng lúc đó, họ đã trao cho Trung Quốc một phần bí mật công nghệ mà họ mất hàng thập kỷ mới tích lũy được. Và khi nhìn vào bầu trời châu Á ngày nay, nơi những chiếc J-10C, J-16 và J-20 bay với tốc độ phát triển vượt bậc, câu hỏi trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết, Nga đã bán Su-35 hay họ đã bán đi chính tương lai công nghệ của mình. Khi nhìn lại toàn bộ câu chuyện xoay quanh thương vụ Su-35 giữa Nga và Trung Quốc, ta thấy rõ một nghịch lý trớ trêu mà không một cường quốc quân sự nào muốn đối mặt. Những gì ban đầu được xem chỉ là một hợp đồng trị giá 2 tỷ USD nhằm giúp Nga vượt qua giai đoạn bị trừng phạt nặng nề sau năm 2014, lại vô tình trở thành một trong những quyết định gây tranh cãi nhất trong lịch sử xuất khẩu vũ khí của Moscow. Su-35 vốn là tinh hoa của hàng chục năm nghiên cứu và thử nghiệm, không phải đơn thuần là một dòng tiêm kích hiện đại. Nó chứa cả triết lý thiết kế, hệ thống khí động, radar, vật liệu và đặc biệt là động cơ An-41F1S, thứ mà Trung Quốc đã mơ ước sở hữu suốt hàng thập kỷ. Trung Quốc, với một kế hoạch dài hạn và sự kiên trì hiếm có, đã biến Su-35 thành một nguồn dữ liệu sống. Họ không cần sao chép từng chi tiết, cũng không cần tạo ra bản sao Su-35. Điều họ muốn là hiểu cách Nga giải quyết những bài toán mà họ đang bế tắc. Động cơ chịu nhiệt cao, điều khiển VECTO lực đẩy, cấu trúc cánh ổn định ở góc tấn lớn, thuật toán điều khiển bay, công nghệ cảm biến và radar. Và chỉ trong vòng 3 năm, đúng như những gì thế giới chứng kiến, các mẫu J-10C, J-16 và J-20 đã có những bước nhảy vọt đúng vào thời điểm mà Trung Quốc đang tiếp cận Su-35. Từ năm 2020 trở đi, tương quan công nghệ giữa Nga và Trung Quốc bắt đầu chuyển dịch. Nga vẫn giữ được lợi thế trong một số công nghệ nền tảng, nhưng tốc độ phát triển của Trung Quốc đã vượt xa mọi dự đoán ban đầu của Moscow. Điều đáng nói hơn, Trung Quốc không chỉ phát triển cho riêng họ, mà còn bắt đầu cạnh tranh trên thị trường vũ khí toàn cầu, nơi Nga vốn là một trong những nhà cung cấp lớn nhất. Câu chuyện từ năm 2015 vì thế không chỉ là về máy bay chiến đấu, mà còn là về tham vọng, chiến lược và cái giá của việc đánh đổi công nghệ lõi để giải quyết khó khăn kinh tế. Nga có hối hận hay không? Không có lời thú nhận nào từ Moscow. Nhưng nếu nhìn vào thị trường xuất khẩu Su-35 ngày càng thu hẹp, nhìn vào tốc độ thăng tiến của J-20, J-16 và J-10C, và nhìn vào việc Trung Quốc đang dần trở thành đối thủ trực tiếp trong lĩnh vực mà Nga từng là ông vua, thì câu hỏi này gần như đã tự trả lời. Không phải Nga mất đi Su-35, họ mất đi khoảng cách công nghệ mà mình từng nắm giữ, và đó mới là điều đáng sợ nhất trong mọi cuộc đua vũ trang. Nếu bạn quan tâm đến những câu chuyện như thế, nơi mỗi quyết định quân sự đều ẩn chứa bí mật, toan tính và hậu quả vượt xa tưởng tượng, thì hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới ngay bây giờ. Đây sẽ là nơi bạn tìm thấy những góc nhìn sâu sắc, phân tích chân thật và những câu chuyện hậu trường chưa từng được kể về thế giới quân sự đầy biến động.